Hôm nay chúng ta sẽ nói về một siêu dự án có thể thay đổi bản đồ hàng hải thế giới. Dự án cầu đất liền qua eo đất Kra của Thái Lan. Đây là cầu đất liền chứ không phải là một cây cầu bình thường và sẽ có rất nhiều điều khiến bạn phải tò mò, phải thắc mắc về dự án này. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Đây không phải là một cây cầu bắc qua biển mà là một hành lang vận tải khổng lồ nối hai đại dương. Và cả hai đại dương này thì đều liên quan với Thái Lan, đó là Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương. Công trình này đồ sộ như thế nào? Nó sẽ tác động ra sao đến kinh tế khu vực, đặc biệt là Việt Nam? Và tại sao cả thế giới, từ Mỹ, Trung Quốc đến Singapore đều đang dõi theo từng bước đi của Thái Lan? Trước tiên hãy nói về mặt địa lý và hãy nhìn vào bản đồ Đông Nam Á như một bức tranh rộng lớn. Ở giữa bức tranh chúng ta có đất nước Thái Lan. Đất nước Thái Lan về mặt địa lý bản đồ của họ trông giống như một con voi, với phần thân là miền Trung và miền Bắc của Thái Lan. Còn phần vòi voi là bán đảo Mã Lai kéo dài xuống tận Singapore. Và eo đất Kra chính là cổ họng của con voi này, một phần hẹp nhất của bán đảo, nơi chỉ rộng từ 44 cho đến 100 km. Và khu vực này thì nối vịnh Thái Lan về phía biển Đông với biển Andaman, tức là phía Ấn Độ Dương. Vị trí này là rất chiến lược. Hiện nay, 1/4 hàng hóa thế giới, tương đương với 94.000 lượt tàu mỗi năm phải đi qua eo biển Malacca, con đường hẹp nằm giữa Malaysia, Indonesia và Singapore. Nhưng eo biển Malacca có vấn đề. Nó rất là đông đúc, giống như một nút thắt cổ trai, rất là dễ bị tắc và là một điểm nóng địa chính trị. Nếu có chiến tranh hay phong tỏa, cả chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ bị đe dọa. Đó là lý do vì sao từ thế kỷ 17, người Thái Lan khi nhìn vào bản đồ của mình đã nhìn thấy của quý trời ban. Thời vua Narai, người Thái đã mơ về một con đường xuyên qua eo Kra để nối hai đại dương. Ban đầu họ nghĩ đến kênh đào Kra, nhưng đào một con kênh dài 100 km, sâu 25 m, rộng khoảng 400 m là cực kỳ tốn kém. Chưa kể phá hủy môi trường và nguy cơ chia cắt đất nước, bởi vì cái phần miền Nam Thái Lan thì rất phức tạp, bây giờ mà chia ra khác gì tạo cơ hội cho những thế lực khác. Thế nên Thái Lan chuyển sang một ý tưởng mới. Không đào một con kênh thì bây giờ xây dựng cầu đất liền. Cầu đất liền là một khái niệm về một hành lang vận tải có sự kết hợp của cảng biển, đường bộ và đường sắt. Đây không chỉ là một công trình hạ tầng mà còn là một cú đánh chiến lược để Thái Lan trở thành một trung tâm hậu cần của Đông Nam Á và trực tiếp cạnh tranh với Việt Nam của chúng ta. Vậy thì cầu đất liền Kra là gì? Đừng tưởng tượng đây là một cây cầu đơn thuần bắc từ điểm A đến điểm B như là cầu Cần Thơ hay là cầu Golden Gate ở nước Mỹ, mà đây là một hệ thống vận tải liên hợp kết hợp nhiều yếu tố khác nhau, dài khoảng 90 cho đến 100 km. Và hai đầu của cầu đất liền này chính là hai cảng nước sâu, đó là cảng Chumphon thuộc vịnh Thái Lan và cảng Ronon thuộc biển Andaman. Cầu này nằm trên đất liền nên tất nhiên tàu thủy không thể chạy được. Thế nên những con tàu container khổng lồ từ Trung Quốc, Nhật Bản hay châu Âu sẽ cập cảng Chumphon và dỡ hàng, tức là cập bên phía vịnh Thái Lan và dỡ hàng. Sau đó hàng hóa lại được chuyển lên xe tải hoặc tàu hỏa chạy qua đường cao tốc và đường sắt hiện đại để đến cảng Ranong chỉ trong vài giờ. Rồi hàng hóa lại được nạp lên tàu khác và tiếp tục hành trình qua Ấn Độ Dương, giống như một cuộc chạy tiếp sức. Ở chiều ngược lại thì cũng tương tự. Vậy công trình này phải đồ sộ cỡ nào? Công trình này chắc chắn là cần hai cảng nước sâu ở hai phía. Một cảng ở bên phía vịnh Thái Lan và một cảng ở bên phía biển Andaman. Những cảng này sẽ được thiết kế với tầm vóc có thể nói là ngang với cảng Cái Mép Thị Vải, một trong những cảng lớn nhất của Việt Nam. Ở mỗi cảng lại có hệ thống tự động hóa, có bến bãi rộng lớn và kho hậu cần hiện đại. Riêng chi phí xây dựng hai cảng này đã tốn khoảng 18 tỷ đô la Mỹ, tức là chiếm khoảng 2/3 tổng ngân sách của toàn dự án. Xây xong hai cảng rồi thì cần phải có đường nối giữa hai cảng. Đường này là một hành lang vận tải dài 90 cho đến 100 km, bao gồm phần đường cao tốc từ 4 đến 6 làn xe và cả đường sắt đôi tốc độ cao. Đường này sẽ được thiết kế để vận chuyển hàng hóa siêu nhanh, giảm thời gian từ 2 đến 3 ngày nếu đi qua eo biển Malacca xuống chỉ còn có vài giờ. Một số đoạn sẽ đi qua địa hình đồi núi, đòi hỏi kỹ thuật xây dựng phức tạp với cầu vượt, hầm chui và hệ thống thoát nước chống lũ. Xung quanh hai cảng sẽ là các khu công nghiệp, các kho bãi và đặc khu kinh tế để thu hút đầu tư. Thái Lan muốn biến vùng này trở thành thâm quyến của Đông Nam Á với những nhà máy sản xuất, trung tâm logistics và những dịch vụ bảo trì tàu. Đây sẽ là một dự án siêu to khổng lồ với tổng vốn đầu tư từ 28 cho đến 30 tỷ đô la Mỹ. Dự kiến thì dự án này sẽ được đấu thầu quốc tế vào năm 2025, khởi công cùng năm và hoàn thành giai đoạn 1 vào năm 2030. Lúc này Thái Lan đang kêu gọi đầu tư từ Trung Quốc, Mỹ, Nhật, EU và những nước Trung Đông. Những quốc gia đều có tàu hàng đi qua khu vực này và có thể sẽ sử dụng dịch vụ của Thái Lan.
Một dự án khó làm, tốn nhiều tiền và tốn nhiều công sức cũng như tốn nhiều tâm huyết. Nhưng tại sao Thái Lan lại quyết tâm đến như vậy? Đầu tiên, Thái Lan quyết tâm bởi vì dự án này sẽ rút ngắn quãng đường di chuyển vận tải khoảng 1.200 km và rút ngắn quãng đường là tiết kiệm được thời gian. So với việc đi qua eo biển Malacca, dự án này sẽ giúp tiết kiệm được 2 ngày, thậm chí 3 ngày và 4 ngày di chuyển so với bình thường. Thứ hai, giảm được rồi thì sẽ giảm chi phí logistics khoảng 15%, giúp hàng hóa từ châu Á đến châu Âu hoặc Trung Đông sẽ rẻ hơn rất nhiều. Thái Lan cũng tự tin tạo ra khoảng 280.000 việc làm và giúp kinh tế Thái Lan sẽ tăng trưởng tốt hơn theo ước tính của chính phủ Thái Lan. Và Thái Lan cũng nói rằng dự án này sẽ giảm áp lực lên Malacca, nơi dự kiến sẽ có 400.000 lượt tàu mỗi năm vào năm 2050, gây tắc nghẽn nghiêm trọng. Và Thái Lan thì càng mong giảm áp lực lên eo biển Malacca, nói thẳng ra là như vậy. Nhưng không phải ai cũng tin vào con số này. Một số người cho rằng việc dỡ hàng vận chuyển qua đường bộ rồi lại nạp hàng lên tàu có thể tốn thời gian ngang với việc đi qua eo biển Malacca, chưa kể chi phí vận hành cao. Hơn nữa, công trình này phải cạnh tranh với những cảng lớn ở Singapore hay ở Malaysia. Liệu Thái Lan có đủ sức để lật ngược thế cờ hay không? Singapore và Malaysia là những quốc gia lo lắng nhất khi mà Thái Lan có công trình này. Còn Việt Nam thì sao? Việt Nam ta liệu có bị ảnh hưởng gì không? Việt Nam là một quốc gia hàng hải với hơn 3.200 km đường bờ biển và cảng Cái Mép Thị Vải thuộc top 20 cảng lớn nhất thế giới. Việt Nam chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng bởi cây cầu đất liền qua eo Kra, nhưng ảnh hưởng cỡ nào, có lợi hay là có hại? Vị trí địa lý ban cho chúng ta nằm ở cửa ngõ của Biển Đông, nơi giao thoa giữa những tuyến hàng hải từ eo biển Malacca đến Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc. Hơn 70% xuất khẩu của Việt Nam như là điện tử, dệt may, nông sản đều đi qua Biển Đông, trong đó nhiều tuyến bắt đầu hoặc đi ngang qua Malacca. Cầu đất qua eo biển Kra sẽ tạo ra một lựa chọn mới cho các tàu hàng, đặc biệt là những tàu đi từ Trung Đông, châu Phi hoặc châu Âu đến khu vực Đông Bắc Á. Nếu cây cầu này thành công, nó sẽ giảm áp lực lên Malacca, đồng thời giúp các tuyến vận tải qua Biển Đông thông thoáng hơn. Nhưng nó cũng kéo một phần luồng hàng ra khỏi Biển Đông, đặc biệt là các tuyến từ Ấn Độ Dương đến Đông Bắc Á. Điều này sẽ làm giảm lượng tàu qua vùng biển của Việt Nam và ảnh hưởng đến vai trò chiến lược của các cảng lớn tại Việt Nam. Lúc này, Việt Nam sẽ phải cạnh tranh với Thái Lan trong việc thu hút các tuyến đường vận tải. Nếu Thái Lan thành công, Việt Nam sẽ cần nâng cấp hạ tầng cảng để giữ chân những hãng tàu lớn. Trước nay thì Việt Nam phụ thuộc rất lớn vào xuất khẩu và vận tải biển. Cầu đất liền Kra sẽ tác động trực tiếp đến ngành cảng biển và thương mại của Việt Nam. Như đã nói, chúng ta đang hưởng lợi từ việc ở vị trí gần với Malacca, nhưng bây giờ cầu đất liền sẽ khiến Việt Nam mất đi ước chừng khoảng 10 cho đến 15% lưu lượng hàng hóa trung chuyển nếu không có chiến lược cạnh tranh. Một cách tổng thể thì cầu đất liền qua eo Kra của Thái Lan là một con dao hai lưỡi, nhưng lưỡi sắc hơn thì đang hướng về phía Việt Nam. Nếu tận dụng tốt, Việt Nam có thể trở thành một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng mới, kết nối Thái Lan với những thị trường Ấn Độ Dương. Nhưng nếu chậm chân, tức là cái lưỡi sắc hơn đang hướng về chúng ta, thì chúng ta có nguy cơ bị Thái Lan vượt mặt và mất vai trò trung tâm hàng hải trong khu vực. Đó là ảnh hưởng với Việt Nam. Còn với những nước lớn thì sao? Cầu đất liền không chỉ là chuyện xây dựng hạ tầng, mà còn là một ván cờ địa chính trị giữa các siêu cường. Với Trung Quốc, thì Trung Quốc coi cầu đất liền là một cơ hội để giải quyết việc tiếng thoái lưỡng nan ở Malacca, một điểm yếu chiến lược khi 80% dầu nhập khẩu của Trung Quốc phải đi qua eo biển này. Thế là dễ bị Mỹ hoặc Ấn Độ phong tỏa. Nếu mà Trung Quốc bây giờ đầu tư vào cầu đất liền ở Thái Lan, Trung Quốc có thể kiểm soát một phần tuyến vận tải mới. Với Singapore và Malaysia thì hai nước này đang rất lo. Họ lo ngại rằng cầu đất liền sẽ làm giảm vai trò của eo biển Malacca, nơi mang lại hàng tỷ đô la Mỹ từ chi phí cảng biển và dịch vụ. Singapore ước tính có thể mất gần 1/3 lưu lượng hàng hóa nếu cầu đất liền của Thái Lan thành công, theo một số ước tính. Như vậy, dự án cầu đất liền qua eo đất Kra là một trong những dự án công trình hạ tầng tham vọng bậc nhất tại Đông Nam Á, không chỉ vì quy mô khoảng 30 tỷ đô la Mỹ của nó, mà còn vì tầm nhìn biến Thái Lan trở thành trung tâm logistics toàn cầu. Với hai cảng nước sâu, với đường sắt cao tốc, với những con đường chạy nhanh khác và những đặc khu kinh tế, nó có thể định hình lại bản đồ vận tải thế giới, giảm áp lực lên eo biển Malacca, đồng thời mở ra cơ hội cho cả khu vực. Đối với Việt Nam, đây vừa là cơ hội, vừa là thách thức. Việt Nam ta cần hành động nhanh, nâng cấp hạ tầng cảng, cải thiện dịch vụ và xây dựng chiến lược để không bị tụt lại. Cầu đất liền không chỉ là câu chuyện của Thái Lan, mà còn là một bài kiểm tra cho cả Đông Nam Á trong cuộc đua kinh tế thế kỷ 21. Bạn nghĩ sao về dự án này? Liệu Việt Nam có thể tận dụng cơ hội để bứt phá? Hãy để lại bình luận bên dưới.
Đừng quên nhấn like, share và subscribe để theo dõi những video tiếp theo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này với bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.